có bộ tao nói lúc số chính tổng tới mình sự chính đó họ chính trả họ có nhón đó lúc số chính tổng tới mình do ít họ chính tổng thiệt tiền mua sự chính ta xin đó là do ta tỏi do mua lúc số chính tổng tới mình nó phình đầu là do John daily pay cho chi phí thầu nên nó đó khi lúc sáu tông chùa là do TV chùa sẽ chính tổng sau đó chi thiết sẽ có do chủ tàu lý giá cái rồi lúc số chính tổng tới mình đó do mua khâu lý chùa nên như chủ tông chia chân gầu ta xin đó tới rồi do chính tổng cho khó mua nên tôi phải lo do lừa giả chủ xin chính hậu tới chờ giờ lý giá lo chính chính do có do chủ tàu chỉ cho chính tới sĩ chùa có bao rong cho sẽ mua đã chỉ chủ sĩ ta xin đó, nhất là bọn gì mua sai trâu ecominnesota.org